Xin chào tất cả các bạn, chào mừng mọi người đã đến với kênh của Lala Plus. Nghỉ chống dịch lâu thế, Lala ơi. Hơn một tháng nay không thấy ông ra video mới. He, đúng là hơn một tháng nay tôi chưa ra video mới thật. Nhưng không phải chỉ đơn giản là chống dịch, mà là cả tháng nay tôi tập trung vào một việc rất quan trọng. Việc gì đấy? Đi du lịch à? Không phải, việc quan trọng đó là hoàn thiện xong khóa học online mà tôi đã hứa với mọi người. Khóa học nào ấy nhỉ? Khóa học nhận thức ISO 901 dành cho người mới bắt đầu. Khóa học có hơn 100 bài giảng với nhiều nội dung đa dạng, nên tôi phải mất hơn một tháng để tập trung hoàn thiện. Ồ, tận 100 bài cơ? Dã man còn ngàn. Tiêu chuẩn ISO 901 mà. Để giải thích được tất cả 315 yêu cầu một cách đầy đủ và chi tiết thì ít nhất là phải như thế. Thôi, tôi sẽ chia sẻ cụ thể về khóa học này ở video sau nha. Trở lại với video ngày hôm nay nào. Hơn một tháng vừa qua, đã có rất nhiều bạn đặt câu hỏi trên kênh của ông đấy. Mở inbox và thông báo ra thì ôi dồi ôi, bao nhiêu tin nhắn với cả câu hỏi dành cho tôi. Đấy chính là niềm hạnh phúc của một YouTuber như ông đấy. Công nhận, cũng chính vì lý do như thế nên từ bây giờ mình sẽ trả lời hết tất cả các câu hỏi mà mọi người đặt trên kênh của mình. Thế video này ông trả lời cho câu hỏi nào đấy? Đây, câu hỏi của bạn Tiến Mạnh đặt ra cho mình. Lulu đọc giúp mình với. Chào Lala. Để cuộc họp xem xét của lãnh đạo được thành công thì cần phải làm những điều gì? Trong cuộc họp xem xét của lãnh đạo thì những ai phải có mặt? Dựa vào đâu để chứng minh? Cảm ơn bạn. Chủ đề hôm nay sẽ nói về điều khoản 9.3 nhé. Đúng vậy, câu hỏi của bạn Tiến Mạnh liên quan đến điều khoản 9.3 xem xét của lãnh đạo. Nào, chúng ta cùng bắt đầu luôn nha. Ây da, intro mới à? Đẹp đấy. Intro này trong lúc làm cái khóa học nhận thức cho mọi người ấy, tôi lấy luôn. Trước khi trả lời câu hỏi của bạn Tiến Mạnh, mình sẽ làm rõ cho mọi người về bản chất của việc xem xét của lãnh đạo được yêu cầu bởi ISO 901. Ở điều khoản 9.3 đó hả? Đúng vậy, xem xét của lãnh đạo tiếng Anh là Management Review, được định nghĩa là sự xem xét toàn bộ hệ thống quản lý chất lượng sau một khoảng thời gian hoạt động nhất định, như là kết quả thực hiện này, hoạt động này, nguồn lực này, vân vân. Và sự xem xét này được thực hiện bởi lãnh đạo cao nhất của tổ chức. Tức là bản chất là ông lãnh đạo cao nhất sẽ xem xét nhìn lại toàn bộ tất cả những gì đạt được của hệ thống quản lý chất lượng trong công ty, đúng không? Đúng vậy. Bổ sung là sau khi xem xét xong thì lãnh đạo cao nhất sẽ đưa ra những hành động cần thiết, chỉ thị phù hợp để giải quyết các vấn đề tồn đọng trong hệ thống quản lý chất lượng. Đó chính là xem xét của lãnh đạo. Chắc giải thích như vậy là ông đã hiểu rõ về xem xét của lãnh đạo rồi nhỉ? Ok, rõ rồi. Vậy câu hỏi của bạn Tiến Mạnh thì sao? Sau khi hiểu được bản chất xem xét của lãnh đạo rồi thì bây giờ Lala sẽ giải đáp câu hỏi của bạn Tiến Mạnh nha. Ý đầu tiên, để cuộc họp xem xét của lãnh đạo được thành công cần phải làm những điều gì? Khoan, Lala ơi, cho tôi hỏi cái. Chuyện gì thế, Lulu? Tôi có thắc mắc, tại sao lại là cuộc họp xem xét của lãnh đạo nhỉ? Tôi vừa thấy trong định nghĩa vừa rồi ông có nói gì đến việc họp hành gì đâu, mà sao bạn ý lại hỏi là cuộc họp xem xét của lãnh đạo nhỉ? Lạ thế nhỉ? Lulu phát hiện tinh tế đấy. Tôi đang định giải thích cái ý này. Chúng ta trở lại với định nghĩa nhé. Ở đây, tiêu chuẩn ISO 901 chỉ yêu cầu tổ chức phải có sự xem xét bởi lãnh đạo, chứ không nói về việc xem xét như thế nào, bằng hình thức gì. Nên sẽ tùy thuộc vào tổ chức sẽ triển khai xem xét của lãnh đạo thế nào cũng được, miễn làm sao cho hợp lý. Tức là tùy thuộc vào mỗi tổ chức sẽ triển khai xem xét của lãnh đạo có thể là khác nhau phải không? Đúng vậy, tùy vào bối cảnh, hoàn cảnh, cấu trúc của hệ thống quản lý chất lượng của mỗi công ty thì có thể linh động triển khai xem xét của lãnh đạo nhé. Vậy thì có những cách xem xét của lãnh đạo nào mà công ty có thể thực hiện được nhỉ? Sẽ có vài cách như sau. Có thể là họp tổng thể cùng nhau rồi cùng xem xét, hoặc là lần lượt xem xét từ cấp độ thấp cho đến cấp độ cao nhất của tổ chức, hoặc là có thể tổng hợp báo cáo rồi gửi trực tiếp cho lãnh đạo cao nhất xem xét. Nhưng thực tế cho thấy
hầu như công ty nào cũng tổ chức một cuộc họp cho xem xét của lãnh đạo. Tức là lựa chọn phương án này à? Nên đấy chính là lý do hầu như mọi người đều nghĩ và coi xem xét của lãnh đạo là một cuộc họp. Giống như cách mà bạn Tiến Mạnh hỏi đấy, cuộc họp xem xét của lãnh đạo. À, thì ra là vậy. Cũng tại vì đa phần công ty nào cũng triển khai họp như vậy mà. Ok, tôi hiểu rồi. Ông trả lời tiếp tục câu hỏi của bạn ý đi. Làm thế nào để cuộc họp xem xét của lãnh đạo được thành công? Để xem xét của lãnh đạo được thành công, theo kinh nghiệm của mình thì bạn phải đảm bảo hai yếu tố. Thứ nhất đó là cuộc họp này đạt được mục đích đề ra, có tác dụng và hiệu quả. Cái thứ hai đó là cuộc họp này thỏa mãn yêu cầu 9.3 của tiêu chuẩn ISO 901. Làm thế nào để đạt được hai yếu tố này? Để làm được ý đầu tiên này thì báo cáo cuộc họp phải thực sự được lãnh đạo cao nhất tham dự và xem xét, như là tổng giám đốc này, hội đồng quản lý cao nhất của công ty sẽ phải tham dự. Tiếp theo đó là cần có số liệu, dữ liệu báo cáo về kết quả đạt được của hệ thống quản lý chất lượng QMS một cách đầy đủ, đúng đắn và cung cấp đến lãnh đạo cao nhất. Và sau khi xem xét xong, lãnh đạo cao nhất sẽ phải đưa ra được các hành động, quyết định, quyết sách để giải quyết các vấn đề QMS đang gặp phải hoặc là để cải tiến tốt hơn nữa cho hệ thống quản lý chất lượng. Rồi sau đó tổ chức phải triển khai các hành động, các quyết định mà lãnh đạo cao nhất yêu cầu trong thời gian quy định. Làm được như thế thì việc xem xét của lãnh đạo sẽ hiệu quả và thực tế, tránh việc triển khai hình thức lấy lệ. Để làm được điều thứ hai thì cứ lấy tiêu chuẩn ISO 901 ra để kiểm tra xem chúng ta có thực hiện theo đúng 9.3 hay không. Với 9.3.1 thì chúng ta có tổ chức định kỳ xem xét của lãnh đạo không? Hay là làm một lần thôi rồi sau đó quên bẵng đi không làm nữa? Với điều khoản 9.3.2 thì đầu vào các tài liệu, nội dung xem xét của lãnh đạo có đầy đủ hay thiếu sót gì không? Và 9.3.3 thì đầu ra xem xét của lãnh đạo có là các quyết định, hành động hay không? Nếu cuộc họp xem xét của lãnh đạo mà thỏa mãn 9.3.1, 9.3.2, 9.3.3 thì công ty bạn sẽ phù hợp với yêu cầu của điều khoản 9.3. Và khi bạn làm được hai thứ này và thực hiện theo đúng những gì mình hướng dẫn thì cuộc họp xem xét của lãnh đạo của các bạn sẽ thành công. Ồ, thú vị đó. Vậy Lala trả lời tiếp ý tiếp theo đi. Cuộc họp xem xét của lãnh đạo có những ai phải tham gia? Nói về những người phải tham gia trong cuộc họp này thì thành viên nhất định phải có, đó là lãnh đạo cao nhất phải không? Đúng vậy. Cần sự xem xét của ông ý mà thì nhất định ông ý phải có mặt rồi. Thành viên khác cần có đó là ban ISO, thư ký ISO, hoặc là nếu công ty không gọi là ban ISO thì người nào chịu trách nhiệm xây dựng hệ thống quản lý chất lượng trong công ty thì phải có mặt. Tiếp theo nữa, người cần phải tham gia đó là đại diện lãnh đạo. Đại diện lãnh đạo bị bỏ đi trong tiêu chuẩn ISO 901 phiên bản 2015 rồi mà. Tiêu chuẩn tuy không nhắc đến nữa nhưng rất nhiều công ty vẫn giữ vị trí này trong tổ chức của mình. Nếu mà công ty nào còn giữ thì chắc chắn vị đại diện lãnh đạo này phải tham gia vào xem xét của lãnh đạo. Rồi người tiếp theo đó là giám đốc quản lý chất lượng hoặc là giám đốc chất lượng sẽ phải tham gia cuộc họp này. Ngoài ra, các lãnh đạo này quản lý ở các bộ phận liên quan như là bên mảng kỹ thuật, kỹ sư, phát triển, sản xuất, mua hàng, bán hàng thì cũng có thể tham gia. Tùy vào hệ thống của các bạn ra sao, sản phẩm và dịch vụ của các bạn thế nào mà sắp xếp những người này tham dự một cách hợp lý. Ok, ý cuối cùng, dựa vào đâu để minh chứng? Tức là ý bạn này hỏi đó là bằng chứng cho việc thực hiện xem xét của lãnh đạo ở trong tổ chức phải không? Lala? Đúng vậy. Thì bằng chứng phù hợp nhất mà thông thường công ty có thể chuẩn bị cho việc xem xét của lãnh đạo này đó chính là meeting minutes, hay dịch ra là bản tổng kết cuộc họp xem xét của lãnh đạo, hay là nhật ký kết luận cuộc họp bằng văn bản. Hoặc một bằng chứng khác đó là agenda cuộc họp, hay dịch ra là chương trình họp, chương trình sự kiện như thế nào. Ở đây nó sẽ chứa các nội dung đã xem xét bởi lãnh đạo cao nhất và nó cũng ghi lại các quyết định và hành động được đưa ra từ lãnh đạo cao nhất. Và đừng quên là bạn phải có meeting record, hay tức là biên bản xác nhận tham gia, có các chữ ký của những ai tham dự cuộc họp xem xét của lãnh đạo này, như là tổng giám đốc này, giám đốc chất lượng hay là ban ISO, vân vân.
Nếu như bạn có những cái bằng chứng như thế này ấy, thì bạn sẽ minh chứng, hay tức là chứng minh được với auditor khi đánh giá rằng bạn đã thực hiện xem xét của lãnh đạo đúng theo yêu cầu của 9.3. Ồ, hay quá. Vậy là mình đã trả lời câu hỏi của bạn Tiến Mạnh rồi. Video sau các bạn muốn mình trình bày kỹ hơn về yêu cầu của điều khoản 9.3 hoặc là cách triển khai chi tiết cho xem xét của lãnh đạo thì cứ để lại bình luận ở bên dưới nhé. Tin vui là nếu ai muốn học tập bài bản, hiểu đúng bản chất và cách thực hiện triển khai ISO 901 vào công ty và tổ chức thì có thể tham khảo khóa học nhận thức ISO 901 dành cho người mới bắt đầu của mình. Tất cả những kinh nghiệm trong 5 năm đào tạo, tư vấn, đánh giá liên quan đến ISO 901 đều được mình chia sẻ trong 100 bài giảng của khóa học này. Link ở dưới phần mô tả nhé. Hy vọng thông tin ngày hôm nay hữu ích cho các bạn. Hẹn gặp lại các bạn ở trong video tiếp theo. Bye bye. Savannah, I'm coming home, Savannah.